Chúc lão phu nhân giờ đã có cháu gái, phúc lộc muôn đời, chẳng còn bận tâm xem cậu con út có ấm ức hay không, lại còn là lãnh đạo nữa chứ. Ở cái nhà này đã làm phận con thì ai dám ra vẻ lãnh đạo trước mặt cụ chứ. Cũng tại ông nhà ra đi sớm, chứ nếu ông ấy còn ở đây, thằng nhóc này đừng hòng làm con, làm cháu đi. Cuối cùng đống đồ Tết mà Bạch Nặc mang về vẫn là Trúc đại quân, vất vả dẫn theo 2 người lính của mình khuân vào trong nhà. Về chuyện này, Tiểu Lý và Tiểu Vương không dám ý kiến gì. Bạch Nặc và Phương Mãnh vừa vào nhà đã bị bà cụ mỗi tay một người kéo lên sofa, yêu thương hết mức. Nụ cười trên mặt bà cụ chưa bao giờ tắt. Hơn 5 giờ chiều, mấy người đàn ông khác nhà họ Trúc cũng lần lượt trở về, bao gồm cả 2 người anh họ ở lại Kim Thị. Nhà họ Trúc có 5 con trai, 8 cháu trai, đúng là con đàn cháu đống. Hiện tại những người ở lại Kim Thị, ngoài gia đình con út Trúc Khải Hoàn, thì chỉ còn Phó Tư lệnh Bộ Tổng tư lệnh Lục quân Bác Cả Trúc, Trúc Khải Ca và Bộ trưởng Bộ Vệ thuật Kinh đô, chú hai Trúc Khải Trạch. Lúc này phòng khách nhà họ Trúc cực kỳ náo nhiệt, thậm chí có chút ồn ào, ồn đến mức đầu óc ông cụ ong cả lên. Đã vậy ông cụ còn không tranh được cháu gái cưng, khiến ông cụ thấy ấm ức cực kỳ. Cuối cùng chỉ đành lủi thủi chuồn vào bếp, giám sát 3 cậu con trai nấu cơm, cùng là đàn ông con trai nhà họ Trúc. Sao thằng nhóc đó lại được ngồi yên ổn thế kia? Lúc tôi đi ngang qua, mẹ ruột tôi nhìn cũng không thèm nhìn lấy một cái, lại còn đang nhiệt tình bóc quýt cho thằng nhóc nhà Hạnh Phương, cười tươi cứ như là gặp được đứa con ruột thất lạc nhiều năm ấy. Tại sao chứ? Tại sao chứ? Anh Bảy đừng nhìn nữa. Trong mắt mấy vị phu nhân cao quý nhà mình, cháu rể Phương Mãnh mới là đồ hiếm, mong chờ mấy chục năm mới được một người. Đã vậy còn ngoan ngoãn, hiếu thảo, miệng dẻo, hiểu chuyện, lại còn nghe lời vợ. Tầm này mà anh còn hy vọng bà và mẹ mình, mấy vị phu nhân nhà mình đồng ý để anh ta vào giúp việc nhà sao? Hi hi, anh đoán xem giờ bà mình có còn vung được cây roi ngựa bảo bối kia không? Câm miệng đi cái thằng này, đừng có luyên thuyên với tôi ở đây. Trúc Tiểu Bát, tôi bảo cho cậu biết, năm nay mà không tốt nghiệp được cấp 3, tôi sẽ tống cậu sang chỗ anh cả, xem anh ấy có tha cho cậu không. Đừng mà, anh ơi em sai rồi, em sai thật rồi. Năm nay em hứa sẽ không dạy dỗ thầy giám thị, cũng không đập cửa sổ nhà thầy thể dục nữa, càng không giật tóc hiệu trưởng nữa. Em hứa sẽ tốt nghiệp mà. Trúc Tiểu Quốc, tôi bảo cho cậu biết, lần này mà thi được điểm 1 chữ số nữa, về đây xem tôi có dạy dỗ cho gãy chân không. Đàn ông nhà họ Trúc tuy học hành chẳng ra sao, trong người đã chảy dòng ghen ghét học rồi. Tuy cái nôi này có thể dễ dàng đổ lỗi cho việc chưa từng đi học ngày nào của ông cụ, người cứ nhìn sách là buồn ngủ, nhưng mấy anh em họ cũng chẳng có ai thi được điểm 1 chữ số cả. Chết tiệt, lại còn là 1 chữ số của tổng điểm nữa chứ. Mặt mũi bị đứa em phá gia chi tử này làm mất sạch rồi. Năm nay em trai con lại thi được điểm 1 chữ số à? Con xem cái bộ dạng con kia, có xấu hổ không chứ? Bố con năm đó ít ra cũng tốt nghiệp tiểu học, sau đó còn vào trường quân đội tù nghiệp 2 năm. Chú út con còn lợi hại hơn, là sinh viên tốt nghiệp chính quy của trường quân đội. Giờ đến cả đứa em gái nhỏ nhất cũng vào đại học rồi. Sao con có thể học cấp 3 năm rồi mà vẫn không tốt nghiệp được? Hạ bà Ngọc Hồng Tâm, bà chủ tịch Ngọc Đại phu nhân, cho phép con nhắc bà một câu, con là con trai ruột bà mang nặng đẻ đau 10 tháng đấy. Sao mẹ có thể làm tổn thương trái tim con như thế chứ? Tuy con, anh cả, chào anh, em là Bạch Nặc đây. Ô, đúng rồi, con cũng là Trúc Tiểu. Tiếng nói đó xuyên qua sự náo nhiệt truyền tới. Người vừa nãy còn đang ngồi bệt dưới đất làm trò. Trúc Tiểu Bát vội vàng đứng bật dậy. Thưa mẹ, xin mẹ cứ yên tâm, con hứa kỳ thi đầu năm nay nhất định sẽ đạt thành tích tốt, tuyệt đối không phụ sự kỳ vọng của gia đình, càng không phụ sự chỉ bảo của anh cả. Cuộc điện thoại của anh cả gọi đến thật đúng lúc. Trúc Tiểu Bát không bị dạy dỗ, nhưng Phương Mãnh lại hả hê nhìn người trong sân kia. Trên đầu đội một chậu sứ đầy nước, 2 cánh tay mỗi bên đè 2 viên gạch đỏ của anh vợ mình. Không ngờ tới luôn, nhà họ Trúc cũng có truyền thống giống hệt nhà mình. Anh cả với tư cách là người kế thừa gia đình, có quyền lực tuyệt đối để dạy bảo các em. Đây này, anh cả vừa gọi điện tới một cái, người vừa nãy còn đang quậy phá. Trúc Tiểu Bát đã phải ngoan ngoãn ra ngoài sân đứng phạt rồi. Hey, anh kiềm chế lại chút đi, biểu cảm lộ liễu quá rồi đấy. Chẳng phải là lúc nhỏ từng dạy dỗ Trúc Tiểu Bát một trận sao, rồi về nhà bị anh cả phạt một trận à? Có nhất thiết phải nhớ đến tận bây giờ không? Tôi nói này, hai người đừng có quá đáng quá nhé. Có thể vào trong mà ăn không? Không nói đỡ cho tôi thì thôi đi, giờ còn cầm đồ ăn chiêu tôi, quá đáng thật sự. Bạch Nặc phì cười đi tới, đưa ly nước trong tay đến bên miệng ông anh quậy phá của mình. Ăn mau uống mau đi, một lát nữa mà để bác gái Tư trông thấy, chắc bác ấy lại gọi điện mách anh cả cho xem. Trúc Quốc cảm động đến mức mắt rưng rưng, một ngụm nước đường, một miếng đồ ăn ngon lành cành đào luôn. Một tiếng hơ truyền ra từ trong phòng khách. Bạch Nặc vội vàng nhận lấy từ tay Trúc Quốc, ly nước vừa được đưa tới nhanh như chớp, và cái bát. Giây tiếp theo, Phương Mạnh đã bưng chậu nước một cách vững vàng, đặt lại ngay ngắn lên đầu Trúc Quốc. Hai người mỉm cười nhìn Trúc Quốc, cứ như thể chưa có chuyện gì xảy ra, chỉ vừa mới đi ngang qua thôi. Trúc Bảo câm nín giật giật khóe miệng, tay xách một con gà mái già đã được xử lý xong, đi vào trong bếp. Giây tiếp theo, bà Ngọc Hồng Tâm vì không yên tâm về con trai út nên đã đi ra, thấy con trai út đang ngoan ngoãn chịu phạt, bà hài lòng gật đầu, nở nụ cười hiền hậu nhìn Bạch Nặc và Phương Mãnh. Ngoan nào, Tiểu Mãnh nha, hai đứa không cần ở ngoài này cùng nó đâu, từ nhỏ tới giờ nó bị phạt không biết bao nhiêu lần rồi, quen quá rồi mà. Mau vào trong ngồi đi, ngoài trời lạnh lắm. Đúng là mẹ ruột có khác,
Bác Tư ơi, chúng cháu không sao đâu ạ. Không lạnh chút nào đâu. Với lại bình thường huấn luyện ở quân đội cũng quen rồi. Không sao đâu, bác mau vào trong nghỉ ngơi đi. Đừng để bản thân bị lạnh ạ. Sau khi xác định bác Tư đã vui vẻ, vào nhà tìm ba vị bác gái khác để trò chuyện. Bạch Nạp và Phương Mạnh bất lực lườm Trúc Quốc một cái. Hay là hết Tết, tin gia sư về bổ túc văn hóa cho anh Tám đi. Anh cả vừa nói trong điện thoại rồi. Anh ấy sẽ sắp xếp người phụ đạo cho anh Tám. Ít nhất cũng phải lấy được cái bằng tốt nghiệp cấp 3. Sau đó nhờ anh bày tống anh ấy qua chỗ anh cả. Cho đi lính ở ngoài biên giới luôn. Vừa hay chỗ anh ấy còn một suất nhập ngũ chính quy. Cũng được, bên chỗ tôi cũng còn một suất. Đến lúc đó muốn sang quân khu mình cũng không khó. Có thể đưa xuống đội vệ binh ổn đấy. Đợi sau khi anh Tám tốt nghiệp cấp 3, rồi sẽ bàn bạc kỹ lại với anh cả. Xem nên ném anh ấy vào đâu. Không dám giận cũng chẳng dám nói. Khóc tu tu luôn. Trúc lão phu nhân ngồi trên ghế sofa gỗ xưa trong phòng khách. Đôi mắt bà hiền từ nhìn lướt qua mấy đứa cháu trong sân ngoài nhà, rồi lại nhìn 4 cô con dâu hiếu thảo, chu đáo, trong lòng ngập tràn hạnh phúc. Nghĩ lại năm đó, tôi chẳng qua chỉ là một đứa con gái thổ phỉ, con gái của tên trùm vùng này. Ai mà ngờ được lại có ngày hôm nay, con trai đứa nào cũng giỏi giang và hiếu thảo. Các con dâu chung sống hòa thuận. 9 đứa cháu trai cháu gái lại càng hiểu chuyện và hiếu thảo hơn. Anh chị em trong nhà lúc nào cũng vui vẻ hòa nhã. Đời này đúng là xứng đáng thật rồi.